Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình khám phá văn hóa và lịch sử của vùng đất Bắc Ninh, Kinh Bắc, nơi chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những dấu tích theo dòng chảy của sông Cầu. Sông Cầu, một trong những dòng sông nổi tiếng của Bắc Ninh, không chỉ đóng vai trò thiết yếu trong sự phát triển kinh tế, mà còn mang lại một ý nghĩa sâu sắc trong đời sống tinh thần của người dân nơi đây. Sông Cầu này thì nó có cái nhiều kỷ niệm lắm. Sông Cầu thì bây giờ thì nó nhiều giai thoại lắm. Sông Cầu này thì nó trước đây là trồng dâu nuôi tầm. Nó cũng có một cái lưu trữ lại cổ tích cái gì nữa phải có đời nọ đời kia đến những cái ông nào đây sự kiện xảy ra lúc đói lúc no lúc quân Hán quân Dòng sông không chỉ mang một dòng chảy đơn thuần, mà còn là hình ảnh của sức sống, văn hóa và tâm hồn của Kinh Bắc. Ngày xưa bắt đầu cái di cư đến ở này là sau thành làng thành ấp rồi đấy. Cái làng này là làng có đầu tiên ở cái xã này, sau đến làng Vọng, sau dần dần mới lại đến làng Đông, làng Đoài. Dọc theo sông Cầu, bạn sẽ thấy hàng loạt di tích lịch sử và văn hóa quý giá đã hình thành và phát triển cùng các làng mạc. Đây là nơi lưu giữ kho tàng truyện cổ, huyền thoại, truyền thuyết dân gian và những làn điệu dân ca trữ tình. Tất cả đều góp phần tạo nên một bức tranh sống động về làng quê Việt, mang dấu ấn đậm đà, bản sắc văn hóa Kinh Bắc. Và chính nhờ vào sự kết hợp tuyệt vời này mà vùng đất Bắc Ninh không chỉ nổi bật với giá trị văn hóa, mà còn có tiềm năng to lớn để phát triển thành các sản phẩm du lịch hấp dẫn du khách cả trong nước và quốc tế. Hôm nay, chúng ta sẽ bắt đầu hành trình khám phá của mình tại một điểm đến không thể thiếu trong bất kỳ chuyến du lịch nào khi đến Bắc Ninh, đền Bà Chúa Kho. Nhưng trước khi đến đó, hãy cùng tôi nhìn lại một sự kiện lịch sử quan trọng mà sông Cầu đã ghi dấu. Ngay từ điểm đầu chảy vào Bắc Ninh, sông Cầu đã chứng kiến một chiến công hào hùng của dân tộc Việt Nam. Vào mùa xuân năm 1077, quân và dân Đại Việt dưới sự lãnh đạo của Lý Thường Kiệt đã viết lên bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên, Nam Quốc Sơn Hà, đánh tan 30 vạn quân Tống. Một sự kiện vĩ đại được ghi lại ngay bên bờ sông. Dọc theo sông Cầu, bạn sẽ thấy nhiều di tích lịch sử nổi tiếng như đền Xà, đền thờ Lý Thường Kiệt và đền Phấn Động. Tất cả đều là những chứng nhân của trận chiến lừng lẫy năm xưa. Và giờ đây, chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đến với đền Bà Chúa Kho. Một ngôi đền linh thiêng không chỉ nổi tiếng với truyền thuyết và tục thờ cúng đặc sắc, mà còn là nơi giữ gìn những giá trị văn hóa lâu đời của vùng đất này. Nằm ẩn mình trên một ngọn đồi cao ở phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh, đây không chỉ là một di tích lịch sử, mà còn là nơi lưu giữ những truyền thuyết huyền bí và những giá trị văn hóa lâu đời của dân tộc. Đền Bà Chúa Kho, một nơi nổi tiếng không chỉ vì vẻ đẹp kiến trúc, mà còn vì những câu chuyện huyền thoại sâu sắc về lòng nhân ái và sự dũng cảm. Con đang làm phóng sự ông ạ. Dạ vâng. Để tìm hiểu nguồn gốc của ngôi đền này. Hôm nay Tiệp đang có mặt tại khu di tích lịch sử đền Bà Chúa Kho. Trong tâm thức dân gian hiện nay, Bà Chúa Kho là một nhân vật lịch sử có công tích chiêu dân lập ấp, khẩn ruộng, giữ kho lúa cho triều đình trong cuộc kháng chiến chống quân Tống trên sông Như Nguyệt. Tương truyền rằng vào đời nhà Lý, tại một làng quê thanh bình quả cảm, có người con gái vừa xinh đẹp, nết na, vừa giỏi giang, khéo léo. Người con gái đó không chỉ có nhan sắc tuyệt trần, mà còn biết tổ chức, sắp xếp các công việc sản xuất, tích trữ lương thực, thực phẩm, giúp dân chống đói, giúp quân chống giặc. Một lần hành quân qua làng Quả Cảm, vị vua Lý đã đem lòng cảm mến người con gái tài sắc vẹn toàn đó và đã đưa bà vào cung làm hoàng hậu. Xuất thân trong gia đình nông dân nghèo khó, quanh năm gắn bó với ruộng đồng, nhưng bà lại là người rất thông minh, đa tài đa trí, cầm kỳ thi họa. Có thể nói là tài sắc vẹn toàn, được nhiều người cảm mến. Khi được vua Lý đưa vào cung làm vợ,
Bà đã tiến hành nhiều phương thức thúc đẩy sản xuất nông nghiệp, khai hoang ruộng đất để canh tác. Với lòng yêu nước và tinh thần trách nhiệm cao cả, sự vinh quang của vương triều không làm bà quên đi cội nguồn của mình. Trong trái tim của bà luôn cháy bỏng một ngọn lửa yêu nước và lòng nhân ái dành cho những người dân nghèo. Bà đã xin vua cho phép để về quê chiêu dân khai hoang, mở rộng đất đai và giúp đỡ người dân trồng cấy, biến những vùng đất đồng trũng thành những cánh đồng bát ngát xanh tươi. Những thóc lúa thu được từ các mùa vụ không chỉ giúp dân no ấm mà còn được để đưa về các kho lương của triều đình, đóng góp phần quan trọng trong cuộc kháng chiến chống quân xâm lược nhà Tống. Vào năm Đinh Tỵ 1077, khi quân Tống tấn công mạnh mẽ, bà chúa Kho được giao nhiệm vụ quản lý các kho lương ở vùng núi Kho. Trong một trận chiến cam go, khi đang phát lương thực cứu giúp dân làng, bà đã anh dũng hy sinh. Triều đình thương tiếc và phong bà là phúc thần. Và kể từ đó, người dân đã dựng đền thờ bà trên núi Kho, nơi từng là kho lương do bà quản lý. Nhưng câu chuyện không chỉ lại dừng lại ở đó. Truyền thuyết còn kể rằng sau khi bà hy sinh, dân làng đã thấy nhiều hiện tượng kỳ diệu xảy ra. Những cây cối quanh đền bỗng dưng xanh tươi, mùa màng bội thu. Người dân tin rằng bà chúa Kho đã tiếp tục bảo vệ và che chở cho họ từ thế giới bên kia. Vì vậy, đền bà chúa Kho không chỉ là nơi để tưởng nhớ bà, mà còn là trung tâm của một tín ngưỡng đặc biệt, nơi mọi người đến để cầu tài, cầu lộc và bày tỏ lòng thành kính đối với bà. Đền bà chúa Kho được xây dựng với 3 gian: đền thượng, đền trung và đền hạ. Mỗi gian đều mang một ý nghĩa riêng, thể hiện sự tôn kính và lòng biết ơn đối với bà. Đền không chỉ nổi bật với ý nghĩa tâm linh mà còn với kiến trúc độc đáo được sắp xếp như: đền thượng nằm ở vị trí cao nhất trong quần thể đền, được xây dựng trên nền cao và có kiến trúc kiểu trồng diêm với 2 tầng mái cong. Đền thượng là nơi thờ chính của bà chúa Kho, với không gian rộng rãi và trang nghiêm. Trong đền, các bức hoành phi, câu đối và hệ thống cột kèo đều được chạm khắc tinh xảo, phản ánh nghệ thuật kiến trúc truyền thống. Bức tượng của bà chúa Kho được đặt trang trọng ở chính giữa, cùng với các bài vị thờ cúng và đồ lễ. Đền trung nằm ngay phía dưới đền thượng và là địa điểm trung chuyển của quần thể đền. Kiến trúc của đền trung mang vẻ đẹp hài hòa, với mái ngói đỏ và các cột gỗ sơn son thiếp vàng. Đền trung thường được sử dụng để tổ chức các nghi lễ nhỏ hơn và tiếp đón khách thập phương. Đây cũng là nơi dân làng tổ chức các hoạt động lễ hội và cầu nguyện. Đền hạ nằm ở vị trí thấp hơn so với đền trung và đền thượng, với kiến trúc đơn giản hơn nhưng vẫn giữ được sự trang nghiêm. Đây là nơi kết thúc quần thể của đền và thường được sử dụng để tiếp đón các du khách, và cũng là nơi để cho các khách hành hương dừng chân nghỉ ngơi. Cổng chính vào khu vực đền được xây dựng với kiến trúc kiểu truyền thống, mang đậm dấu ấn văn hóa của dân tộc. Nghi môn thường được trang trí với các họa tiết tinh xảo và các phù điêu mô tả các câu chuyện lịch sử và truyền thuyết. Bên cạnh đó, ban cô, ban cậu được xây dựng gần các đền chính, đền thờ các thần linh khác và các vị thần hộ mệnh của đền. Với tất cả các yếu tố kể trên đã tạo nên một quần thể kiến trúc hài hòa, trang nghiêm. Vào ngày 12 tháng Giêng hàng năm, để tưởng niệm ngày giỗ của bà chúa Kho, dân làng Cô Mễ cùng khách thập phương tổ chức lễ dâng hương, sắp lễ vật cúng bà. Đây là một ngày lễ lớn thu hút hàng nghìn người từ khắp nơi đến tham dự. Họ đến để trả nợ bà chúa Kho năm cũ và cũng để vay tiền bà chúa Kho để làm ăn cho một năm mới.
Nghi thức vay vốn là một phần quan trọng của lễ hội, thể hiện niềm tin và sự tôn kính đối với bà. Tuy nhiên, việc vay vốn không chỉ đơn thuần là một nghi thức tâm linh, mà còn là một biểu hiện của sự kết nối sâu sắc giữa con người với thần linh. Nó nhắc nhở mỗi người về lòng thành kính và trách nhiệm trong việc giữ lời hứa. Mỗi người đến đây đều mang lòng biết ơn và sự tôn kính đối với bà. Và dù có thành công hay không, họ vẫn giữ đúng lời hứa, tức là tạ lễ cuối năm ở đền Bà Chúa Kho. Chúng ta cũng không thể quên rằng đền Bà Chúa Kho không chỉ là nơi thờ phụng, mà còn là điểm đến để mọi người gặp gỡ, cùng nhau vãn cảnh đền, thăm các di tích lịch sử văn hóa nổi tiếng của thành phố Bắc Ninh. Đây là dịp để hiểu thêm về giá trị văn hóa, lịch sử và tinh thần của người dân nơi đây. Quý vị thân mến, câu chuyện về Bà Chúa Kho không chỉ là một truyền thuyết đẹp về lòng nhân ái và sự dũng cảm, mà còn là một phần quan trọng trong di sản văn hóa của dân tộc Việt Nam. Đây là một biểu tượng của tinh thần yêu nước, lòng biết ơn và sự kết nối sâu sắc giữa con người với thần linh. Cảm ơn quý vị đã cùng tôi khám phá về câu chuyện này. Chúc quý vị có một chuyến thăm đền Bà Chúa Kho đầy ý nghĩa. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại trong các hành trình di sản tiếp theo.